Mến chào các anh chị, bạn có phải là yêu cái sự giản dị nhưng mà thích cái sự hiện đại nhưng mà không kém phần sang trọng trong phong cách sống năng động của mình hay không? Thì hôm nay tôi sẽ chia sẻ một cái mẫu gạch bông đá mài trơn. Thì hiện tại là Viettiles có rất là nhiều kích cỡ đá mài khác nhau. Ví dụ như là những cái kết nối trước là tôi có giới thiệu về cái mẫu gạch bông đá mài mà trên cái nền hoa văn, thì hôm nay là tôi giới thiệu cho các anh chị biết là những cái đá mài mà có thể là màu trắng hoặc là màu đỏ, màu đen, màu vàng thì rất là nhiều kích cỡ, và có thể là 1 đến 2 ly hoặc là 3 đến 4 ly, hoặc là có những cái hạt đá mài đến 15 ly hoặc là 18 ly, rất là nhiều cái kích cỡ như vậy. Thì những cái hạt đá mài thì sẽ tạo cho các anh chị một cái phong cách là nhìn xuống là kết hợp với cái gạch bông là màu trơn. Thì với 120 màu, chúng tôi là có thể những cái màu là chúng tôi sẽ lựa chọn để đưa vào những cái đá nào cho phù hợp. Thì chúng tôi có cái bảng màu, bộ màu trong cái gạch đá mài, thì các anh chị có thể đến với Viettiles để mà chúng tôi sẽ tư vấn kỹ hơn về vấn đề này, để làm sao là những cái thiết kế hoa văn đó là làm sao cho nó phù hợp. Thì những cái công trình mà tại Mỹ hoặc là tại châu Âu đã rất là thích thú khi mà những cái công trình chúng tôi đạt chuẩn về cái chất lượng của quốc tế. Với những cái công trình như vậy thì ở trong nước thì chúng tôi cũng cung cấp cho những cái công trình như là Mù Căng Chải, hoặc là một số công trình đời An Nam, hoặc là những cái công trình mà nó đạt tiêu chuẩn về 5 đến 6 sao trở lên. Tuy nhiên là những cái công trình nhà dân chúng tôi cũng làm theo một cái chất lượng như vậy, bởi vì chúng tôi quan niệm rằng mọi người chúng ta đến với Viettiles là những con người yêu cái đẹp và những người bạn của Viettiles, cho nên chất lượng chúng tôi đạt tiêu chuẩn châu Âu của quốc tế, nhưng mà về cái giá là giá rất là Việt Nam, cho nên là các anh chị yên tâm là cái sản phẩm dùng cái hàng Việt Nam và chất lượng cao như vậy. Và chúng tôi muốn những cái thiết kế trong cái không gian sống các anh chị là những cái không gian đẹp và những cái không gian sang trọng, đồng thời phải có chất lượng nữa. Thì với cái mẫu gạch bông này các anh chị có thể là ốp tường hoặc là lát nền hoặc là dùng ở ngoài trời đều được cả. Và chúng tôi sẽ tự hào hơn khi mà sẽ tư vấn cho các anh chị về những cái thiết kế như mẫu hình trơn mình có thể kết hợp với những cái mẫu gạch bông hoa văn sẵn có hay không. Thì có rất là nhiều sáng tạo trong cái thiết kế, và với 10 mét vuông là chúng tôi đã làm ra, sản xuất ra cho các anh chị rồi. Cho nên là mỗi một cái sản phẩm chúng tôi nâng niu trân trọng, và mỗi người công nhân của chúng tôi là những nghệ nhân có rất là nhiều sáng tạo và tỉ mỉ chăm chút cho từng sản phẩm, để khi mà chúng tôi đồng hành với những cái công trình của anh chị là những công trình chất lượng và đẹp, sống cùng năm tháng như vậy. Thì mến chúc các anh chị có nhiều sức khỏe và tạo niềm vui trong cuộc sống, và chúng ta hãy quay lại trở lại bình thường hóa hết dịch, và chúng ta ý thức hơn về sức khỏe chúng ta, của người nhà, của công ty, để chúng ta phát triển cho cùng, cống hiến cho cộng đồng và cho xã hội để phát triển trong công ty hơn nữa. Chúc các anh chị có nhiều sức khỏe và xin chào, hẹn gặp lại các anh chị.